ngày 9 tháng 5, Chúa Nhật sống phục sinh. Không có tình yêu nào lớn hơn tình yêu của người thí mạng vì bạn hữu mình. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Gioan. Khi ấy, Chúa Giêsu phán cùng các môn đệ rằng: Như Cha đã yêu mến Thầy, Thầy cũng yêu mến các con. Hãy ở lại trong tình yêu của Thầy. Nếu các con tuân lệnh Thầy truyền, các con sẽ ở trong tình yêu của Thầy, cũng như Thầy đã giữ lệnh truyền của Cha Thầy, nên Thầy ở lại tình yêu của người. Thầy nói với các con điều đó để niềm vui của Thầy ở trong các con và niềm vui của các con được trọn vẹn. Đây là lệnh truyền của Thầy: các con hãy yêu mến nhau như Thầy đã yêu mến các con. Không có tình yêu nào lớn hơn tình yêu của người thí mạng vì bạn hữu mình. Các con là bạn hữu của Thầy nếu các con thi hành những điều Thầy truyền. Thầy không còn gọi các con là tôi tớ, vì tôi tớ không biết việc chủ làm. Thầy gọi các con là bạn hữu, vì tất cả những gì Thầy đã nghe biết nơi Cha Thầy thì Thầy đã cho các con biết. Không phải các con đã chọn Thầy, nhưng chính Thầy đã chọn các con và đã cắt đặt để các con đi và mang lại hoa trái, và để hoa trái các con tồn tại. Để những gì các con xin Cha nhân danh Thầy, Người sẽ ban cho các con. Thầy truyền cho các con điều này là các con hãy yêu mến nhau. Đó là lời Chúa. Suy niệm và cầu nguyện: chết cho người mình yêu. Không có tình yêu nào lớn hơn tình yêu của người thí mạng vì bạn hữu mình. Có những người đang chết vì yêu, theo cách yêu của Chúa Giêsu, thí mạng mình vì bạn hữu. Các linh mục như những mục tử đang chết đời mình đi cho đoàn chiên được sống và sống dồi dào. Những nữ tu đang từng bước ngã bóng hoàng hôn vì dấn thân phục vụ người nghèo đến quên mình tàn tạ. Cha mẹ trong các gia đình đang chết dần chết mòn đi vì sự sống của con cái dấu yêu. Và còn biết bao người trong mỗi bậc sống riêng, ơn gọi riêng, đang chết đời mình đi vì yêu người. Vâng, chỉ có tình yêu chấp nhận chết vì yêu mới đích thực là tình yêu vĩ đại. Chết vì yêu, từ việc chết ý riêng để ý chung được lớn lên, chết nhu cầu riêng để nhu cầu chung được đầy đủ, chết đi tính kiêu căng ngạo mạn ích kỷ để đức khiêm nhượng lớn lên và trổ sinh hoa trái yêu thương hiệp nhất. Hãy tạ ơn Chúa vì cuộc sống gia đình chính là dịp thuận tiện, là cơ hội tốt lành để chúng ta thực thi lời Chúa hôm nay: sống yêu và chết vì yêu. Không ai có thể tin chúng ta yêu người nếu chúng ta không yêu nổi vợ chồng, cha mẹ, con cái mình trước tiên. Không ai tin chúng ta dám hy sinh hiến thân cho đời nếu chúng ta không trước tiên dám chết vì yêu vợ, yêu chồng, yêu cha mẹ, yêu con cái. Vì thế, ước gì mỗi người trong nhà sẽ tập sống khoan dung tha thứ, tập yêu nhau và tập chết đời mình ngay trong đời sống gia đình mình, để có thể hiến thân phụng sự Chúa trong mọi người. Khi sống yêu và chết vì yêu trong gia đình,
cuộc sống gia đình sẽ trở nên địa chỉ tế lễ, trở nên bàn thờ sống động để cả gia đình cùng tế lễ với Chúa Giêsu từng ngày, từng ngày. Thật tuyệt vời. Lạy Chúa, xin cho các gia đình sống yêu, hy sinh tất cả vì yêu và chết vì yêu, như Chúa Giêsu đã yêu. Amen. Đức nữ có tài có phép, cầu cho chúng con. Đức nữ có lòng khoan nhân, cầu cho chúng con. Đức nữ trung tín thật thà, cầu cho chúng con. Chúng con xin dâng gia đình chúng con cho mẹ. Xin cho gia đình chúng con noi gương mẹ, lắng nghe và sống lời Chúa dạy, cùng nhau xây dựng mái nhà thành mái ấm hạnh phúc, hôm nay bình an trên trần gian và mai sau sum họp hân hoan trong nước Chúa. Amen. Xin dâng cho mẹ người bạn đời của con, là người vợ sắt son đã cùng con những mùa lam lũ. Con xin dâng cho mẹ người vợ hiền thủy chung, đã giúp con chu toàn nhiệm vụ làm cha làm chồng. Xin dâng cho mẹ này đoàn con cái thơ ngây, anh em vui sum vầy, tình yêu êm đềm hạnh phúc. Con xin dâng cho mẹ cuộc đời nhiều nỗi đắng cay, xin muôn ơn nơi mẹ nhà con ấm êm đêm. Xin dâng cho mẹ này đoàn con cái thơ ngây, anh em vui sum vầy, tình yêu êm đềm hạnh phúc. Con xin dâng cho mẹ.
cuộc đời nhiều nỗi đắng cay. Xin muôn ơn nơi mẹ, nhà con ấm êm đêm ngày. Xin dâng cho mẹ đầy tuổi thơ thủy tinh, dâng đàn con dân sinh biết thành tâm vững lòng tôn kính. Con xin dâng cho mẹ đầy tuổi hoa tuyến trinh, biết mến yêu chân thành thuận hòa bài ca hòa bình. Xin dâng cho mẹ này đoàn con cái thơ ngây, anh em vui sung vầy, tình yêu em đêm hạnh phúc. Con xin dâng cho mẹ cuộc đời nhiều nỗi đắng cay. Xin muôn ơn nơi mẹ, nhà con ấm êm đêm. Xin dâng cho mẹ này đoàn con cái thơ ngây, anh em vui sum vầy, tình yêu em đêm hạnh phúc. Con xin dâng cho mẹ cuộc đời nhiều nỗi.